Xin chào các bạn. Tọa lạc ở Tây Bắc Campuchia, Ốt Đa Miên Chây là một vùng đất vừa mang dáng dấp của sự hoang sơ, vừa chất chứa nhiều lớp trầm tích lịch sử phức tạp. Không chỉ đơn thuần là một tỉnh biên giới mà còn là nơi đan xen giữa các yếu tố địa lý hiểm trở, cộng đồng dân cư đa dạng và những ký ức chiến tranh trong suốt nhiều thập kỷ. Không chỉ vậy, sự hiện diện của các đền đài cổ kính nằm rải rác dọc theo biên giới, cùng với mạng lưới buôn bán, di cư và giao thương không chính thức, khiến Ốt Đa Miên Chây trở thành một mắt xích then chốt trong mọi động thái ngoại giao và quân sự giữa Campuchia và Thái Lan. Trên thực tế, những yếu tố này càng trở nên nhạy cảm trong bối cảnh xung đột bùng phát vào tháng 7 năm 2025 tại khu vực biên giới giữa hai nước, khi tranh chấp quanh các ngôi đền cổ tái khơi dậy những căng thẳng âm ỉ vốn chưa bao giờ được giải quyết triệt để. Và để hiểu rõ hơn về tỉnh Ốt Đa Miên Chây, các bạn hãy cùng chúng mình khám phá qua video ngày hôm nay nhé! Vị trí và điều kiện tự nhiên. Tỉnh Ốt Đa Miên Chây của Campuchia có diện tích 6.158 km², giáp với Ban Tây Miên Chây ở phía Tây, Siem Reap ở phía Nam và Previhier ở phía Đông. Nó cũng có đường biên giới quốc tế với Thái Lan ở phía Bắc qua các tỉnh Sisaket, Surin và Buriram. Với vị trí này, Ốt Đa Miên Chây không chỉ giữ vai trò là hành lang kết nối giữa các tỉnh trong nước mà còn là điểm tiếp xúc trực tiếp với xứ sở Chùa Vàng, đóng vai trò quan trọng trong các hoạt động xuyên biên giới, cũng như là một phần chiến lược của khu vực Tây Bắc Campuchia. Về địa hình, vùng đất này được hình thành từ sự pha trộn phức tạp giữa các vùng núi, đồi cao, đồng bằng và vùng trũng. Nổi bật nhất là dãy núi Đăng Rếch trải dài theo hướng Tây Bắc Đông Nam, đóng vai trò như một bức tường đá tự nhiên ngăn cách Campuchia với Thái Lan. Do đó, phía Bắc và Tây của tỉnh bị chi phối bởi hệ thống núi non hiểm trở, nơi địa hình dốc, đất đai nghèo dinh dưỡng và được bao phủ bằng những cánh rừng rậm rạp, khiến việc khai thác và xây dựng hạ tầng gặp nhiều khó khăn. Đồng thời xen giữa các sườn núi là những ngọn đồi thấp và thung lũng nhỏ, tạo ra cảnh quan đứt gãy, phân tầng rõ rệt. Ngược lại, khu vực trung tâm và phía Nam có địa hình tương đối bằng phẳng, hình thành nên những dải đồng bằng phù sa màu mỡ, thuận lợi cho canh tác nông nghiệp, đặc biệt là trồng lúa, hoa màu và chăn nuôi gia súc. Ngoài ra, một số vùng trũng nhỏ phân bố rải rác tạo điều kiện cho việc tích trữ nước trong mùa mưa, góp phần bổ sung cho hệ thống thủy lợi tự nhiên. Bên cạnh hệ thống địa hình đa dạng, vùng đất này còn được bồi đắp bởi một mạng lưới sông suối nhỏ chảy từ vùng núi cao xuống các khu vực đồng bằng phía Nam. Trong số đó, sông Sprang là dòng chảy quan trọng nhất ở khu vực Tây Bắc Campuchia. Nó bắt nguồn từ sườn phía nam của dãy núi Đăng Rếch, len lỏi qua 3 tỉnh bao gồm Ốt Đa Miên Chây, Siem Reap và Ban Tây Miên Chây trước khi hòa vào dòng sông Sangke. Sông Sprang đóng vai trò cung cấp nguồn nước cho sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp, cũng như là một yếu tố cấu thành quan trọng trong hệ sinh thái và an ninh nguồn nước của toàn vùng. Hiện nay nó đang là trọng tâm của dự án phát triển tài nguyên nước sông Sprang nhằm cải thiện khả năng điều tiết và khai thác nguồn nước một cách hiệu quả. Khi hoàn thiện, dự án này dự kiến sẽ cung cấp nước tưới cho khoảng 250 km² ruộng lúa trong mùa mưa và 37,5 km² trong mùa khô, qua đó tăng cường năng lực sản xuất nông nghiệp tại nhiều huyện trong tỉnh. Hệ thống điều tiết nước cũng góp phần quan trọng trong việc kiểm soát lũ lụt vào mùa mưa, giúp giảm thiểu thiệt hại và ổn định cuộc sống của người dân ven sông. Mặc dù Ốt Đa Miên Chây không có những dòng sông lớn hay hồ tự nhiên to, nhưng chính những dòng chảy nhỏ này đã trở thành nguồn lực thiết yếu cho tưới tiêu, duy trì độ ẩm đất và cung cấp nước sinh hoạt. Trong bối cảnh địa hình bị chia cắt rõ rệt giữa vùng núi và đồng bằng, vai trò của các sông suối càng trở nên quan trọng, đặt ra những yêu cầu cấp thiết trong công tác quy hoạch tài nguyên nước, bảo vệ môi trường và phát triển bền vững tại địa phương. Về khí hậu thì Ốt Đa Miên Chây nằm trong vùng khí hậu nhiệt đới gió mùa điển hình của Campuchia, với hai mùa rõ rệt là mùa mưa kéo dài từ tháng 5 đến tháng 10 và mùa khô từ tháng 11 đến tháng 4 năm sau. Trong mùa mưa, lượng mưa dồi dào không chỉ giúp cải thiện độ phì nhiêu của đất mà còn cung cấp nguồn nước cần thiết cho nông nghiệp và đời sống sinh hoạt. Tuy nhiên, đến mùa khô, nhiều khu vực trong tỉnh có thể phải đối mặt với tình trạng hạn hán cục bộ, nhất là ở các vùng xa trung tâm nơi hệ thống cấp nước còn hạn chế. Nhìn chung, khí hậu ở đây tương đối dễ chịu, nhiệt độ trung bình hàng năm dao động quanh mức 27 độ C, với những tháng mát mẻ nhất có thể xuống khoảng 16 đến 18 độ C vào ban đêm, trong khi tháng 4 thường là thời điểm nóng nhất, với nền nhiệt đôi khi vượt quá 35 độ C. Nhờ thời tiết mang tính nhiệt đới ẩm đặc trưng, nơi đây có điều kiện thuận lợi cho phát triển nông nghiệp quanh năm, nhưng cũng đòi hỏi địa phương phải có các chiến lược thích ứng hiệu quả với biến động thời tiết. Với du khách, thì mùa khô, đặc biệt là giai đoạn từ tháng 11 đến tháng 2, được xem là lý tưởng nhất để tham quan,
Trong khi mùa mưa tuy mang lại vẻ đẹp xanh tươi cho cảnh quan, nhưng cần chuẩn bị kỹ lưỡng về trang phục và phương tiện di chuyển do ảnh hưởng của các trận mưa lớn. Bên cạnh đó, đây cũng là một trong những tỉnh có tỷ lệ che phủ rừng khá cao, đặc biệt ở các khu vực phía Bắc và Tây. Những cánh rừng nhiệt đới này là nơi cư trú của nhiều loài động vật hoang dã và là một phần của hệ sinh thái quan trọng ở Tây Bắc Campuchia. Tuy nhiên, hoạt động phá rừng, lấn chiếm đất để canh tác và khai thác tài nguyên đã làm suy giảm đáng kể tính đa dạng sinh học của khu vực. Nhằm đối phó với tình trạng này, nhiều khu bảo tồn thiên nhiên và rừng cộng đồng đã được thiết lập với sự tham gia quản lý của cộng đồng địa phương. Điển hình như khu bảo tồn động vật hoang dã Kulen Prometep có diện tích lên đến 4.068 km2, trải dài qua 3 tỉnh, trong đó có 1.267 km2 thuộc Oddar Miên Chây. Nó đóng vai trò quan trọng trong bảo tồn rừng nguyên sinh, duy trì cân bằng sinh thái và góp phần phát triển du lịch sinh thái bền vững. Tất cả những yếu tố về địa hình, khí hậu và tài nguyên thiên nhiên đã tạo nên một Oddar Miên Chây vừa giàu tiềm năng, vừa nhiều thách thức. Núi rừng trùng điệp góp phần bảo vệ vùng đất khỏi những tác động bên ngoài, nhưng cũng giới hạn khả năng mở rộng hạ tầng. Những cánh đồng màu mỡ và hệ thống sông suối nhỏ bé nuôi dưỡng cuộc sống, song lại đòi hỏi sự quản lý nước khéo léo để vượt qua mùa hạn. Và chính những cánh rừng nguyên sinh còn sót lại không chỉ là lá phổi xanh của tỉnh, mà còn là ký ức và tương lai của cộng đồng nơi đây. Giữa sự giao thoa của thiên nhiên và con người, Oddar Miên Chây đang sở hữu nhiều cơ hội để biến lợi thế tự nhiên thành động lực phát triển, miễn là biết trân trọng, bảo vệ và khai thác một cách bền vững. Lịch sử hình thành và đặc điểm dân cư. Mang trong mình một lịch sử lâu đời và đầy biến động, tỉnh Oddar Miên Chây từng là một phần của các nền văn minh cổ đại Đông Nam Á, từ thời Phù Nam Chân Lạp đến đỉnh cao của đế chế Angkor, khi nơi đây đóng vai trò là khu vực giáp ranh chiến lược và gắn liền với nhiều công trình đền tháp cổ như Ta Mon Thom, Ta Mon Tot và Ta Kra Bay. Sang thời kỳ hậu Angkor, khu vực này trở thành vùng biên giới tranh chấp liên miên giữa Campuchia và Siem, nhiều lần thay đổi chủ quyền cũng như chứng kiến những cuộc chiến dai dẳng. Trong thời kỳ thuộc địa Pháp, Oddar Miên Chây từng nằm dưới quyền kiểm soát của Siem và chỉ được trao trả lại Campuchia vào năm 1907. Cái tên của nó có nghĩa là phương Bắc chiến thắng, mang ý nghĩa đánh bại người Thái. Trong Thế chiến thứ hai, Thái Lan lại tiếp tục chiếm lấy vùng đất này, nhưng rồi cũng phải trả lại cho Campuchia. Sau đó tình hình tại đây cũng không mấy ổn định, đặc biệt là trong giai đoạn nội chiến, khu vực này trở thành một trong những căn cứ hoạt động của Khmer Đỏ, trải qua tình trạng di rời dân cư, lao động tập trung và những biến động xã hội nghiêm trọng. Đến cuối thập niên 1980, đầu thập niên 1990, khu vực An Long Veng tiếp tục là một trong các căn cứ quan trọng cuối cùng của Khmer Đỏ. Và tình hình bất ổn tại đây chỉ chấm dứt vào năm 1998 khi lực lượng này đầu hàng chính quyền. Sau nhiều lần điều chỉnh đơn vị hành chính, tỉnh Oddar Miên Chây được tái lập vào năm 1999, mở ra giai đoạn ổn định và tái thiết cho khu vực. Hiện nay tỉnh này có dân số khoảng 290.000 người và mật độ trung bình khoảng 47 người trên 1 km vuông. Dân cư tập trung đông nhất tại thành phố Sam Rong cùng với các khu vực gần cửa khẩu biên giới. Trong đó người Khmer chiếm đa số và đóng vai trò trung tâm trong đời sống văn hóa, xã hội của tỉnh. Ngoài ra còn có cộng đồng người Cham với tín ngưỡng Hồi giáo đặc trưng cùng các nhóm dân tộc thiểu số như người Kui, người Bù Nông và một số nhóm Khmer Lơ vùng cao sinh sống rải rác ở miền núi phía Bắc. Với chiều dài lịch sử như vậy, bản sắc văn hóa của Oddar Miên Chây được hình thành từ nhiều biến động và sự hòa quyện đa sắc tộc. Các lễ hội truyền thống Khmer như là Chôn Chơ Nam Thơ Mây, Bơi Chum Bần và nghi lễ Phật giáo gắn với mùa vụ nông nghiệp là phần không thể thiếu trong đời sống tinh thần. Với người Cham, họ duy trì các hoạt động tôn giáo tại thánh đường riêng, trong khi các dân tộc thiểu số vùng cao bảo tồn phong tục cổ truyền và lễ hội nông nghiệp mang tính bản địa sâu sắc. Ngoài ra, di sản thời Khmer Đỏ tại An Long Veng dù gắn với một giai đoạn đầy biến động, nay đã được gìn giữ như một phần bản sắc tỉnh, góp phần thúc đẩy nhận thức lịch sử, bảo tồn văn hóa và phát triển du lịch bền vững. Chính những trải nghiệm chiến tranh, bất ổn và tái thiết sau xung đột đã hun đúc tinh thần đoàn kết, sự kiên cường và khả năng vượt khó của người dân Oddar Miên Chây. Vì vậy, văn hóa nơi đây vừa mang tính truyền thống sâu đậm, vừa phản ánh sức sống mãnh liệt của một vùng đất biên giới từng trải qua nhiều biến động lịch sử. Hiện nay, ước tính Oddar Miên Chây có GDP đạt 310 triệu đô la Mỹ và bình quân đầu người là 1.069 đô la Mỹ, thấp nhất trong số các tỉnh trên cả nước.
Dù nền kinh tế địa phương đang trên đà phục hồi và từng bước phát triển, nhưng vẫn còn phụ thuộc lớn vào nông nghiệp và hoạt động thương mại biên giới. Tại đây, nông nghiệp từ lâu đã đóng vai trò trụ cột trong cơ cấu kinh tế, với những cánh đồng lúa rộng lớn trải dài ven các con sông và vùng đất bằng phẳng, là nguồn cung cấp lương thực chính cho cả tỉnh và các khu vực lân cận. Ngoài lúa gạo, vùng đất này còn nổi tiếng với các đồn điền trồng sắn, ngô, đậu tương và cao su. Đây là nguồn nguyên liệu quan trọng phục vụ công nghiệp chế biến và xuất khẩu, đặc biệt hướng đến thị trường Thái Lan thông qua các cửa khẩu quốc tế. Chăn nuôi cũng phát triển mạnh với các trang trại bò, heo, gia cầm quy mô vừa và nhỏ, cung cấp thực phẩm tươi sống cho người dân và phục vụ nhu cầu tiêu thụ nội địa. Các hộ gia đình thường kết hợp cả trồng trọt và chăn nuôi để đảm bảo thu nhập ổn định, đồng thời góp phần giảm thiểu rủi ro trước biến động giá nông sản. Nhờ vị trí chiến lược tiếp giáp Thái Lan, hoạt động thương mại biên giới trở thành động lực quan trọng thúc đẩy kinh tế địa phương. 3 cửa khẩu quốc tế lớn là Osmach, Chop Koki và Tram không chỉ giúp luân chuyển hàng hóa nông sản, vật liệu xây dựng, hàng tiêu dùng và sản phẩm gia công, mà còn thu hút lao động thời vụ từ các khu vực lân cận, góp phần cải thiện thu nhập và tạo sinh kế bền vững cho hàng ngàn hộ dân. Trong những năm gần đây, chính quyền tỉnh đã định hướng đa dạng hóa cơ cấu kinh tế, chú trọng đầu tư vào công nghiệp chế biến nông sản, kho vận, năng lượng tái tạo và dịch vụ thương mại, đồng thời thu hút vốn tư nhân và vốn nước ngoài nhằm nâng cao giá trị gia tăng sản phẩm, giảm sự phụ thuộc vào nông nghiệp truyền thống và xây dựng nền tảng tăng trưởng ổn định hơn trong tương lai. Ngoài vai trò là trung tâm nông nghiệp và thương mại biên giới, Otdamien-Chay còn sở hữu tiềm năng du lịch độc đáo, kết hợp giữa giá trị lịch sử, di sản văn hóa và cảnh quan thiên nhiên hoang sơ. Dù đang trong vùng tranh chấp, du khách vẫn có thể khám phá quần thể đền Tamon Thom, Tamon Tot Ta Krabay, chiêm ngưỡng kiến trúc cổ kính cũng như mở ra tầm nhìn bao quát toàn cảnh đồng bằng Campuchia phía Nam. Ngoài ra còn có di tích Dum Ray Krap trên dãy núi Đăng Rếch, được xây dựng từ thế kỷ 11 đến thế kỷ 13. Công trình này nổi bật với tảng đá khổng lồ hình con voi cúi mình, mang giá trị kiến trúc Khmer cổ, cũng như gắn liền huyền thoại về quyền lực và tín ngưỡng hoàng gia. Kế đến là Spintop, đây là một cây cầu quân sự bắc qua sông Sreng với chiều dài khoảng 150m, rộng 16,5m và cao 10m. Nó được xây dựng vào cuối thế kỷ 12 dưới triều đại vua Jayavarman đệ thất và nằm trên tuyến đường cổ nối kinh đô Angkor Thom với thành phố Phai Mai nay thuộc Thái Lan. Nhờ vậy mà cây cầu này đóng vai trò quan trọng trong giao thông và vận chuyển quân sự thời bấy giờ. Trải qua hàng trăm năm, Spintop đã chịu nhiều tác động từ thiên nhiên khi các trụ cầu bị xói mòn nghiêm trọng do dòng nước mạnh và lũ lụt cuốn trôi đất cùng cây cối. Do nằm trong khu vực rừng rậm và thiếu sự bảo dưỡng, một số bức tượng rồng bằng sa thạch trang trí trên cầu đã bị vỡ thành nhiều mảnh. Để bảo tồn di tích này, Bộ Văn hóa và Mỹ thuật Campuchia đã triển khai dự án trùng tu từ năm 2015 nhằm khôi phục phần nào diện mạo nguyên bản của công trình cổ. Về thiên nhiên thì nơi đây nổi bật với thác Da Champei, nằm ẩn mình giữa rừng nguyên sinh với nhiều tầng nước trong veo, rất thích hợp cho hoạt động trekking và du lịch sinh thái. Các du khách cũng có thể ghé qua hẻm núi Rolut Thom. Nó có hình thái khác biệt so với những nơi khác nhờ những cột đá có hình dạng như một trụ cột của chùa hoặc đền. Tọa lạc tại thành phố Samrong, khu nghỉ dưỡng gắn với công trình này đang thu hút du khách trong nước và quốc tế đến tham quan, nhất là vào các dịp cuối tuần và các ngày lễ lớn. Đặc biệt, huyện An Long Veng là nơi lưu giữ nhiều dấu tích của thời kỳ Khmer Đỏ, nổi bật với nhà Ta Mốc, lò hỏa táng Pol Pot cùng nhiều địa điểm khác. Khu vực này không chỉ tái hiện một giai đoạn lịch sử đầy biến động mà còn trở thành điểm đến nghiên cứu và tưởng niệm, thu hút du khách muốn tìm hiểu về quá khứ Campuchia. Nhờ sự kết hợp hài hòa giữa di sản Angkor cổ kính, vẻ đẹp tự nhiên nguyên sơ và những dấu ấn lịch sử còn sót lại, Otdamien-Chay đang dần xây dựng thương hiệu du lịch riêng biệt, hứa hẹn trở thành điểm đến văn hóa, lịch sử, sinh thái quan trọng ở miền Bắc Campuchia, qua đó đóng góp tích cực vào chiến lược phát triển kinh tế xã hội và hội nhập khu vực biên giới của quốc gia. Đứng giữa cuộc chiến biên giới. Dù tỉnh Otdamien-Chay chỉ chính thức được thành lập năm 1999, nơi đây đã nhiều lần trở thành điểm chạm của lợi ích quân sự, chính trị và kinh tế xuyên biên giới, khiến an ninh khu vực thêm phần mong manh. Vùng đen cờ bạc và lừa đảo. Nằm dọc biên giới Campuchia-Thái Lan, từ lâu nơi đây đã trở thành một trong những điểm nóng về tội phạm xuyên biên giới, nơi các hoạt động kinh tế ngầm và tệ nạn xã hội diễn ra phức tạp, khó kiểm soát.
Tiêu biểu như các sòng bạc tại khu vực cửa khẩu Osmac không chỉ thu hút lượng lớn khách du lịch và lao động nước ngoài, mà còn bị cáo buộc là trung tâm của nhiều hoạt động phi pháp từ cờ bạc trái phép, rửa tiền, lừa đảo trực tuyến cho đến buôn người và bóc lột lao động. Nhiều đường dây tội phạm quốc tế đã lợi dụng vị trí địa lý chiến lược của tỉnh để vận hành các tổ hợp tội phạm xuyên biên giới, lẩn tránh sự giám sát của cơ quan chức năng và sử dụng khu vực biên giới làm điểm trung chuyển người và tiền bất hợp pháp. Thực trạng này đã gây áp lực lớn lên an ninh trật tự địa phương khi các sòng bạc và khu nghỉ dưỡng tại Osmac nhiều lần trở thành tâm điểm của các vụ bạo loạn, giải cứu lao động cũng như truy quét lừa đảo công nghệ cao. Trong một chiến dịch truy quét ngày 17 tháng 7 năm 2025, có 9 địa điểm bao gồm nhà nghỉ, khách sạn và khu nghỉ dưỡng tại Osmac, thành phố Siem Rong và huyện Ban Tây Ampur, bắt giữ tổng cộng 103 công dân nước ngoài liên quan đến các hoạt động lừa đảo trực tuyến. Tất cả tang vật và nghi phạm đã được chuyển giao cho cơ quan điều tra, đồng thời các địa điểm này được bố trí lực lượng an ninh giám sát 24/24 để ngăn chặn tái phạm. Dù vậy, khu nghỉ dưỡng Osmac lại không nằm trong danh sách bị đột kích lần này, dù đã nhiều lần bị cáo buộc liên quan đến buôn người và lừa đảo. Trước đó, nơi đây từng bị điều tra vào năm 2022 với nghi vấn chứa hàng nghìn lao động bất hợp pháp. Và hồi tháng 1 năm 2025, hàng chục công nhân nước ngoài đã tổ chức phản đối tập thể sau nhiều tháng làm việc không công và bị ép di chuyển từ các công ty khác đến. Những vụ việc này cho thấy một mạng lưới hoạt động ngầm đang tồn tại dai dẳng, lợi dụng kẽ hở pháp luật và địa hình biên giới để tổ chức các hoạt động tội phạm xuyên quốc gia. Thực trạng ấy đặt ra một thách thức lớn cho công tác quản lý an ninh và trật tự xã hội ở Oddar Miên Chây. Các chuyên gia cảnh báo rằng nếu không có giải pháp mạnh tay và phối hợp song phương giữa Campuchia và Thái Lan, thì khu vực biên giới này sẽ tiếp tục trở thành điểm nóng của cờ bạc phi pháp, lừa đảo trực tuyến, buôn người và các hoạt động kinh tế ngầm khác. Tất cả sẽ đe dọa trực tiếp đến an ninh khu vực và ổn định kinh tế địa phương. Điểm nóng căng thẳng biên giới. Bên cạnh việc đối mặt với vấn đề xã hội, tỉnh Oddar Miên Chây từ lâu còn là một trong những điểm nóng nhạy cảm nhất trên tuyến biên giới Campuchia-Thái Lan. Khu vực này gắn liền với các tranh chấp lãnh thổ chưa được giải quyết triệt để và sự kiểm soát chồng lấn quanh các di tích Hindu cổ trên dãy núi Đăng Rếch, đặc biệt là các đền Ta Môn Thom, Ta Môn Thốt và Ta Kra Bay. Hiện do Thái Lan quản lý trên thực tế, song Campuchia vẫn duy trì tuyên bố chủ quyền dựa trên cơ sở bản đồ và các hiệp ước lịch sử. Trải qua nhiều năm âm ỉ, căng thẳng bắt đầu leo thang từ tháng 5 năm 2025 sau một vụ nổ mìn chưa xác định khiến binh sĩ Thái Lan bị thương gần khu vực biên giới. Trong những tuần tiếp theo, hai bên liên tục cáo buộc lẫn nhau về hành vi khiêu khích quân sự. Sáng 24 tháng 7 năm 2025, xung đột bùng phát dữ dội tại khu vực đền Ta Mon Thom và Ta Kra Bay thuộc huyện Ban Tây Ampur, khi Thái Lan cáo buộc phía Campuchia nổ súng trước vào một trạm quân sự, trong khi Campuchia tố ngược Thái Lan là bên khơi mào. Cũng trong ngày này, phía Phnom Penh cáo buộc Bangkok thả một quả rocket bắn trúng một ngôi chùa ở xã Kok Môn, khiến một thường dân thiệt mạng khi đang tìm nơi trú ẩn, nhưng không có bằng chứng xác thực. Sau đó, giao tranh nhanh chóng biến thành các trận đấu súng ác liệt bằng pháo binh, rocket BM-21 và súng hạng nặng, lan rộng dọc tuyến biên giới Oddar Miên Chây Surin. Bước sang ngày 25 tháng 7, Thái Lan điều tiêm kích F-16 không kích các vị trí quân sự của Campuchia gần Ta Môn Thom và Ta Kra Bay, đồng thời mở rộng phạm vi tấn công tới Thamodon. Tính đến chiều cùng ngày, một người dân thường Campuchia thiệt mạng, 5 người bị thương và hơn 1.500 gia đình tại 12 ngôi làng huyện Ban Tây Ampur buộc phải sơ tán khẩn cấp. Con số này tăng lên hơn 2.400 gia đình trong 48 giờ, được di chuyển về các điểm an toàn và các trung tâm cứu trợ tạm thời. Cùng thời điểm, các hệ thống phóng rocket PHL-03 của Campuchia được ghi nhận di chuyển và triển khai tại thủ phủ tỉnh Oddar Miên Chây để tăng cường khả năng phòng thủ trước các đợt tấn công mới. Rạng sáng 27 tháng 7, tình hình giao tranh tiếp tục leo thang nhanh chóng khi cả hai bên gia tăng đáng kể cường độ sử dụng hỏa lực vào nhiều khu vực dọc tuyến biên giới, với hàng loạt đạn pháo và rocket liên tiếp được bắn ra, tập trung vào khu vực quanh các đền Ta Môn Thom và Ta Kra Bay, gây hư hại đáng kể cho nhiều công trình lân cận và làm rung chuyển toàn bộ vùng biên giới. Các nhân chứng tại hiện trường cho biết tiếng nổ lớn vang lên liên tục trong suốt gần 1 giờ đồng hồ, kèm theo các đám khói dày đặc bốc lên từ nhiều điểm trúng pháo. Sau các đợt pháo kích, lực lượng mặt đất từ cả hai phía được huy động quy mô lớn với sự tham gia của bộ binh, xe bọc thép và các phương tiện cơ giới hỗ trợ. Giao tranh trực diện nổ ra tại nhiều điểm nóng rồi lan rộng ra khu vực rộng hơn. Các trận đụng độ liên tục kéo dài nhiều giờ liền, biến toàn bộ dải biên giới từ Ta Môn Thom đến Mom Bay thành chiến tuyến liên hoàn, nơi tiếng pháo, tiếng súng máy và tiếng động cơ xe quân sự vang rền không ngớt. Do tình hình chiến sự phức tạp và nguy cơ đạn pháo tiếp tục rơi xuống,
nên lực lượng cứu hộ địa phương gặp khó khăn trong việc tiếp cận hiện trường. Các gia đình sinh sống gần khu vực này buộc phải sơ tán khẩn cấp trong điều kiện thiếu thốn phương tiện và an ninh không được đảm bảo. Có đó làm gia tăng tình trạng hỗn loạn và nguy hiểm nghiêm trọng cho dân thường trong khu vực biên giới. Mặt khác, phía Campuchia tiếp tục cáo buộc Thái Lan tấn công vào các cơ sở dân sinh, tuy nhiên lại không có bằng chứng đáng tin cậy để chứng minh điều này. Trong đó có việc tố cáo bom trúng trực tiếp 3 ngôi nhà, gây ra vụ hỏa hoạn lớn và làm ít nhất 2 người dân bị thương tại khu vực dân cư Osmat. Tiếp theo là vụ việc một trường tiểu học ở xã Cốc Môn bị trúng bom, phá hủy 3 phòng học cùng nhiều vật dụng bên trong. Đồng thời một trường khác có 4 quả bom rơi xuống khuôn viên trường. Ngoài ra, 3 bức ảnh từ camera máy bay không người lái được công bố trên mạng xã hội cho thấy có thiệt hại về kết cấu của một tòa nhà và một ngôi chùa Phật giáo. Nhưng đến nay, các cáo buộc này vẫn chỉ dừng lại ở mức độ tuyên bố đơn phương từ phía Campuchia, chưa được xác minh độc lập bởi các tổ chức quốc tế hay nguồn tin thứ ba đáng tin cậy. Đến hết ngày 27 tháng 7, giao tranh lan rộng khắp nơi, buộc 260 trường học tại Oddar Miên Chey và hơn 600 trường trên toàn tuyến biên giới phải đóng cửa, trong khi số người di tản ở riêng tại tỉnh này tăng lên gần 30.000 người. Tới ngày 28 tháng 7, Oddar Miên Chey ghi nhận ít nhất 8 người dân thường thiệt mạng và 50 người bị thương. Tại các điểm trú ẩn tạm thời, hàng nghìn người dân phải nằm ngủ trên nền đất, thiếu thốn lương thực, nước sạch và dịch vụ y tế. Bên cạnh đó, nền kinh tế biên giới bị tê liệt hoàn toàn, các chợ và doanh nghiệp buộc phải đóng cửa, chuỗi cung ứng lương thực bị cắt đứt khiến người dân mất kế sinh nhai và phụ thuộc vào viện trợ nhân đạo. Dưới sức ép từ cộng đồng quốc tế và sự trung gian của Malaysia, cùng với áp lực ngoại giao từ Mỹ và Trung Quốc, thì Campuchia và Thái Lan đã đạt được thỏa thuận ngừng bắn vào đêm 28 tháng 7 với mục tiêu giảm leo thang căng thẳng tại khu vực biên giới. Tuy nhiên, ngay sau đó, các vụ bắn phá lẻ tẻ vẫn tiếp diễn, khiến tình hình chưa thể ổn định được. Theo kế hoạch ban đầu, cuộc họp của Ủy ban Biên giới khu vực dự kiến diễn ra vào sáng ngày 29 tháng 7 để thảo luận cơ chế giám sát và các bước tiếp theo, nhưng do giao tranh vẫn tiếp diễn nên cuộc họp bị hoãn vì điều kiện an ninh không đảm bảo. Mãi đến ngày 7 tháng 8 năm 2025, sau 3 ngày đàm phán cấp cao tại Malaysia, thì Campuchia và Thái Lan mới đồng ý để ASEAN lập phái đoàn giám sát biên giới và giám sát lệnh ngừng bắn. Thỏa thuận ngừng bắn được ký với 13 điểm, dựa trên khung hợp tác mới từ thỏa thuận 7 điểm trước đó. Nhìn tổng thể, cuộc đụng độ từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 7 năm 2025 không chỉ là hệ quả của những mâu thuẫn biên giới kéo dài hàng thập kỷ, mà còn phơi bày thực trạng bi đát của một tỉnh vốn đã nghèo khó, nay lại gánh thêm bom đạn và sự bất ổn an ninh. Oddar Miên Chey, nơi phần lớn người dân phụ thuộc vào nông nghiệp và buôn bán nhỏ qua biên giới, bỗng chốc rơi vào cảnh trắng tay, nhà cửa tan hoang, chợ búa đóng cửa và hàng chục nghìn người phải sống tạm bợ trong các điểm sơ tán. Dù lệnh ngừng bắn đã được ký kết, nhưng nếu không có một cơ chế giám sát đáng tin cậy, một giải pháp phân định biên giới rõ ràng và sự thiện chí thực sự từ cả Campuchia lẫn Thái Lan, thì Oddar Miên Chey sẽ mãi là biểu tượng của vòng xoáy nghèo đói, xung đột và bất an ngay giữa trung tâm lục địa Đông Nam Á. Và trên đây là toàn cảnh tỉnh Oddar Miên Chey của Campuchia. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.